Xin chào tất cả các bạn yêu cây đã quay trở lại với kênh Tuyền Art Bonsai. Sau đây mình sẽ giới thiệu một cây si cổ bám đá ở tại triển lãm Thủ đô 2020 ở Bắc An Khánh, Hà Nội nhé. Đây, như trước mắt các bạn đã thấy là một cây si bám vào hòn đá thấm thủy, mốc meo mọc rêu. Đây, có một dáng khá là hay, dáng nó bắt ngang, dễ nó chùm vào đá xong rồi đổ xuống cái này là dáng huyền. Cái thân của nó đổ huyền xuống nhưng mà tay lại hoành ra. Đấy, thân kia vươn lên thành cây trực. Đấy. Đây, tại triển lãm này khá nhiều cây, tôi sẽ lướt qua những cây nào độc đáo thì tôi quay cho các bạn xem. Cây bám đá này khá là kỳ công này, bộ rễ khá là đẹp, sushi. Cái rễ này trước đấy to xong người ta cắt đi, nó phun ra những cái rễ con ấy, xong người ta vắt để cho nó bám vào đá. Đấy, người ta vắt vào, sau này nó to, nó già thôi, nó bắt vào đá. Có thể là một cái rễ thô trong viên người ta cắt đi để cho phun ra những rễ con. Một cái tác phẩm xanh lam điền bám đá, bông tán cũng khá đẹp và mịn. Tiếp theo là đây, mấy cây khá to và già này. Đây, cây bên cạnh của bác Cường họa sĩ rất nhiều người quay rồi, nên là thôi mình sẽ lướt qua những cây nào lạ để chia sẻ đến các bạn. Cây này đi, nhìn trông thân khá là lắc này. Đấy, thân của nó gù gập xuống lắc. Cây này là một cây xanh lam điền nhưng mà da của nó khá là trắng, chưa vàng lắm. Thân nó đảo lên mấy nhịp xong rồi nó có một cành đổ xuống. Rễ này chắc là ngày xưa để vào chỗ tròn nó bệt vào. Đẹp quá. Tán nhìn cái gầm của nó chia rất đẹp nhé. Cây này là một cây song thụ. Chân bệ cũng khá là bệt rồi, rễ khá to. Quay nhiều tác phẩm cỡ chung cho các bác xem. Cây này lướt qua tổng thể. Quay nhiều xanh rồi, bây giờ quay một tác phẩm tùng đi. Đây, tùng là hán, thân rất là đen nhé. Cây này chắc phải cỡ hàng trăm năm rồi, trông thấy tùng rất khó nuôi. Tiếp đến cây ruối cỡ đại. Cái này nó phải cao tầm 3-4 mét. Tôi quay khung hình phải đứng xa. Dưới thì rất nhiều cây từ, cây con.